Hương Thơ xin trở lại phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa được bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Coast Memorial. Và hôm nay quý vị đang nghe phần nói chuyện của bác sĩ Khaled Fareed chuyên về niệu khoa. Và bác sĩ lần đầu tiên xuất hiện trong chương trình, và đề tài ngày hôm nay bác sĩ đang nói về sức khỏe của quý ông, men's health. Và một trong những vấn đề quý ông hay bị là bị sưng nhiếp tuyến tiền liệt, tức là prostate enlargement. So continue to our talk today. My next question is if the doctor find out that patient has a urinary problems related to enlarged prostate, what are some of the way you can treat the patient? So oftentimes when the urologist sees the patients, they're already been on prostate medications by their primary care doctor, but if not, starting medications or adding other medications or adjusting medications usually is the first step to address their urinary problems. If they're not improving on the medications, or they already tried all medications that known to help the prostate or experience side effects from these medications, the next step would be to evaluate them to see if they would benefit from a prostate procedure or a prostate surgery. Those evaluations usually consist of simple testing in the office, a camera look in the urinary channel, ultrasound sizing of the prostate, and evaluation of the bladder muscle strength and health, and that determines which procedures are ideal for the patient prostate size and configuration and condition of the bladder muscle. Thank you, doctor. Câu hỏi của Hương Thơ là nếu mà bác sĩ phát hiện bệnh nhân có vấn đề về tiết niệu liên quan đến viêm sưng tuyến tiền liệt thì sẽ điều trị bằng cách nào? Thì bác sĩ trả lời là hầu hết nam giới bắt đầu sử dụng thuốc điều trị tuyến tiền liệt hoặc đã dùng thuốc của bác sĩ gia đình trong nhiều năm, mà thấy mà thuốc không có hiệu quả và gây ra tác dụng phụ, hoặc tuyến tiền liệt phát triển vượt quá tác dụng lợi ích của thuốc thì bệnh nhân có thể cần evaluate, cần đánh giá thêm để xem liệu phẫu thuật tuyến tiền liệt sẽ là lựa chọn tốt hơn hay không. Thông thường bác sĩ sẽ đánh giá kích thước, hình dạng tuyến tiền liệt cũng như là cái strength, cái sức mạnh và tình trạng của cơ bàng quang của quý vị để giúp xem cái thủ thuật tuyến tiền liệt nào được chỉ định có hữu ích hay không, và nếu có thì phương pháp nào lý tưởng cho bệnh nhân, và có những phương pháp có thể được thực hiện trong văn phòng và những phương pháp khác cần được thực hiện trong phòng phẫu thuật dưới sự gây mê toàn thân. So some is in your office or some have to be sent into the hospital. So there are the traditional procedures to treat the prostate are surgical, and they're done in the hospital under general anesthesia. There are minimally invasive technologies that are done in the office without the need for general anesthesia. The patient comes in and walks out the office after the procedure. Later on, we're going to talk about the other procedure that very effective and less invasive, right? Correct. Bằng như bác sĩ nói, có những cái phương pháp quý vị có thể làm ở văn phòng hoặc ở trong bệnh viện, nhưng mà đa số những cái phương pháp chỉ làm văn phòng và quý vị có thể về ngay lập tức. Một lát nữa đây Hương Thơ sẽ nói thêm chi tiết. So just like I said, if the patient doesn't want surgery or anesthesia, there's a way to treat without medication. Just a medication. Wait, làm lại. Okay, I think we already asked this question, right? Okay, I'm not going to ask this question because you already say that. I already asked that. Okay, let me do that. Continue nha. Okay. Cũng như một lần nữa tôi xin nói là nếu bệnh nhân nào không muốn phẫu thuật và không muốn gây mê thì bác sĩ nói là có thể thực hiện trong phòng khám của bác sĩ, không cần gây mê toàn thân. So they can have the anesthesia, like just a shot to what do you call that? Local. A lot of those procedures, or almost all of them, the office procedures, can be done by local analgesia and or sedation, where the patient is in a twilight zone, they're comfortable, they don't feel anything, and they have the procedure, and they wake up they can quickly, drive home by and they can themselves. drive. Yeah, a lot of the times those agents wear off quickly, and they're able to drive themselves back. Vâng, tôi cũng nói tiếp cái câu hỏi trên là có những quý vị nào mà có nhiều phẫu thuật có thể được thực hiện tại văn phòng khám của bác sĩ mà không cần gây mê toàn thân, có thể gây tê tại chỗ hoặc thuốc an thần và không yêu cầu bệnh nhân chuẩn bị gì đặc biệt, bệnh nhân có thể trở lại trong trạng thái bình thường ngay lập tức và không cần ai đưa đón. What are some of the example of this new technology procedure, doctor?
Some of the examples is the Urolift procedure, the Resume procedure, and the iTind procedure. The Urolift procedure is done under local anesthesia and consists of placing implants that pull the prostate tissue to the side, establishing an open channel through the prostate. The Resume procedure consists of treating the prostate with water vapor that heats the inside of the prostate equally and causing it to shrink down as the body heals that area where the steam was injected. The iTind procedure consists of placing a spring or an implant that opens the prostate tissue to the side. It stays only for 1 week and it's removed in the office, maintaining that openness of the urinary channel through the prostate. Vâng, Hương Thơ có hỏi bác sĩ một số ví dụ về các phương pháp chữa trị mới nhất là gì? Thì bác sĩ có nhắc tới 3 cái phương pháp rất là minimum invasive, là tối thiểu, xâm lấn tối thiểu, như là Urolift, Resume và iTind. Urolift là một cái phương pháp bác sĩ sử dụng các mô cấy và chỉ khâu nhỏ để kéo tuyến tiền liệt ra khỏi bàng quang để nước tiểu có thể chảy tự do hơn ra khỏi cơ thể. Một nữa là cái phương pháp này được thực hiện ngay văn phòng và quý vị không cần đặt ống thông tiểu. Phương pháp kế tiếp là Resume, là phương pháp rất là mới, rất là an toàn. Họ sẽ đưa một cái thiết bị vào, như một chiếc kim đưa vào để bơm cái hơi vào tuyến tiền liệt trong vài giây và sẽ làm giảm nhiệt và nhẹ nhàng phá vỡ các tế bào của tuyến tiền liệt. Rồi một ống thông sẽ được đưa vào và ở lại đó vào khoảng 2 đến 5 ngày. Phương pháp thứ 3 là iTind, là một phương pháp sẽ định hình lại cấu trúc giải phẫu của niệu đạo, tuyến tiền liệt và nhẹ nhàng tạo một cái lỗ mở rộng hơn cho nước tiểu chảy tự do, không đốt hoặc cắt mô và không để lại cái mô cấy vĩnh viễn. What are some of the advantage of this procedure over surgery or laser procedure, doctor? Or medication? The obvious advantage is no need for anesthesia and the risks that come with it, or the medical clearance or having to have surgery in the operating room. A lot of people are apprehensive about the thought of surgery. The other advantage is that it preserves sexual function, has minimal to no impact on sexual and ejaculatory function, which is important for men's health. Also, the advantage of no downtime. The patient comes in, they don't need to be fasting. They have the procedure in minutes and they get back to their normal day. So some people who are working and they don't want to miss work, they can do it on their lunch break. Vâng, câu hỏi kế tiếp Hương Thơ là một số ưu điểm của các phẫu thuật này, phương pháp này so với phẫu thuật mổ hoặc laser hay là với thuốc là gì? Thì bác sĩ nói là cái phương pháp này quý vị không cần phải như là medical clearance, là phải chứng minh sức khỏe trước đó, rồi no anesthesia, right? No anesthesia. Và không có phải gây mê toàn thân, và quý vị không phải kiêng cử nhiều, và đặc biệt là cái ưu điểm của nó là không có tác dụng đến chức năng tình dục của quý vị, và sự tiện lợi của phẫu thuật chỉ là một lần và không cần dùng thuốc liên tục hoặc gây mê. Đó là cái phương pháp rất là hữu ích của cái phương pháp mới. So I ran out of the question, but do you have a lot of Vietnamese patients at your office recently? Yes, I see quite a number of Vietnamese patients, and a lot of them I've treated their family members, and they wanted their other family member to come in and check with me. And what I've noticed, the Vietnamese patients are compliant. They go to a doctor or a provider that they trust, and if they know that this is going to be my doctor, they do what the doctor recommends, and they keep the follow-up, which is essential and critical to having a good outcome, because healthcare or medical treatment is a two-way process, and usually the doctor and the patient
are teaming together for the patient's well-being and health. If the doctor is the best doctor in the world, but the patient is not going to take the medicine or not follow up on the doctor's recommendation, that we cannot have the good outcome that we're looking for. Yeah, like teamwork, right? Correct. Vâng, câu hỏi là bác sĩ có bệnh nhân Việt Nam nhiều không? Thì bác sĩ nói bác sĩ có những bệnh nhân Việt Nam mà bác sĩ rất là thích làm việc với bệnh nhân Việt Nam, vì bệnh nhân Việt Nam rất tuân thủ những cái lời khuyên của bác sĩ, và bác sĩ nghĩ rằng muốn cho kết quả tốt đẹp trong việc chữa trị thì bệnh nhân phải làm việc chung với bác sĩ, chứ về bác sĩ có khuyên, có đưa những cái phương pháp mà bệnh nhân không nghe lời thì nó sẽ không có kết quả tốt hơn, hữu hiệu hơn. And I know that you're looking for the Vietnamese speaking staff, but right now we're using the language line for the patient that don't speak Vietnamese, right? I personally do not speak Vietnamese yet. But I have been looking for a Vietnamese-speaking person to work with us because having someone in person that can speak the Vietnamese language, it's much more reassuring and establishing the human connection and rapport and empathy, as opposed to someone on the line or an interpreter that's not in the office. I'm sure you're going to have a lot of Vietnamese patients come to you after they watching these shows. Bác sĩ đang tìm kiếm một nhân viên nói tiếng Việt để bây giờ bác sĩ đang dùng đường dây gọi là language line để thông dịch cho quý vị. Rất là an tâm có người Việt trên đường line, nhưng bác sĩ vẫn tin rằng có người nói tiếng Việt bên cạnh quý vị, nhân viên nói tiếng Việt, quý vị sẽ cảm thấy an tâm hơn và cảm thấy gần gũi hơn, và bác sĩ rất là mong muốn có sự hợp tác chặt chẽ với cộng đồng Việt Nam chúng ta để được chăm sóc bệnh nhân Việt Nam. I'm just saying you love to work with the Vietnamese community and love to take care of the Vietnamese patients. Yes, absolutely. Yeah. All right, thank you so much. And kính thưa quý vị, viêm xưng tuyến tiền liệt sẽ là bệnh lý thường gặp ở nam giới tuổi trung niên do quá trình lão hóa của cơ thể. Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời, bệnh sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng xấu đến cuộc sống quý vị, sinh hoạt hàng ngày của người bệnh, có khả năng dẫn tới những biến chứng nguy hiểm. Xin gọi cho bác sĩ khoa tiết niệu Khaled Fareed để làm hẹn, và địa chỉ văn phòng là 11100 Warner Avenue Suite 206, thành phố Fountain Valley, trong cái khuôn viên của bệnh viện Fountain Valley Hospital, và điện thoại là 714 546 1121 714 546 1121. Đây là điện thoại của bác sĩ Khaled Fareed. Thank you so much, and I hope to see you on our next show in the future. Thank you, Tanya. I'll be honored. Thank you so much. Xin kính chào quý vị và hẹn quý vị vào chương trình kỳ tới.